Cục 749 từng xử lý vụ tuyết quái lông trắng, đồn rằng sâu trong núi tuyết có một con quái vật lông trắng xuất hiện, cao bằng cả 3-4 tầng nhà. Nghe đâu con quái này đã ẩn mình ở đó cả trăm năm có lẽ. Cho đến một ngày, có người mất tích kỳ lạ, sự thật mới lộ ra. Vậy rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Xin mời các vị nghe tôi kể lại từ đầu. Tương truyền, Cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974 là một cơ quan vô cùng bí ẩn. Mục đích thành lập của Cục 749 chính là chuyên xử lý những sự kiện siêu nhiên trong dân gian cùng những hiện tượng khoa học không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Hồ sơ Cục 749, những kỳ án tâm linh kỳ bí chưa bao giờ được hé mở. Hôm nay chúng ta sẽ kể hồ sơ mang số 198000118, mật danh tuyết quái lông trắng. Xin lưu ý, nội dung video chưa được xác thực, hoàn toàn là hư cấu. Mời quý vị cẩn trọng khi xem. Ngày 18 tháng 1 năm 1980, tuyết rơi suốt 3 ngày 3 đêm ở thôn biên giới, trời đen như mực đổ. Gió lạnh cuốn theo từng hạt tuyết, đập sát vào mái sắt doanh trại. Các chiến sĩ vừa tuần tra đêm về, bất ngờ tiếng kèn tập hợp khẩn cấp vang lên. Một chiến sĩ còn chưa kịp cài hết áo bông, vội chụp mũ chạy ra ngoài. Liền thấy cạnh đại đội trưởng Trần có một người mặc đồ đen, khoác áo choàng tối màu. Mũ kéo trùm thấp, che gần hết khuôn mặt. Chỉ để lộ một chút cằm, trông không giống quân nhân. Trong lòng anh thấy bất an, trời lạnh thế này còn tập hợp. Chắc hẳn có nhiệm vụ trọng đại. Ánh mắt đại đội trưởng Trần lướt qua hàng quân. Cuối cùng dừng lại ở Phác Quốc Xương và 5 chiến sĩ khác. Họ đều là những người ưu tú trong đại đội, kỹ năng quân sự vững vàng. Năm ngoái còn cùng bắt một tên vượt biên buôn lậu, các anh 6 người cùng đồng chí này ra ngoài thực hiện một nhiệm vụ đặc biệt, rồi người áo đen bước tới nói nội dung. Nhiệm vụ lần này tạm thời được giữ kín, nhưng hãy nhớ, sau này dù thấy gì, nghe gì cũng phải giữ bình tĩnh, sau đó một chữ cũng không được nói ra ngoài. Nói xong, đại đội trưởng Trần gật đầu với người áo đen, không ai dám hỏi thêm. Vì với quân nhân, phục lệnh là điều tối quan trọng. Giải tán xong, họ vội về phòng lấy đồ, rồi theo người áo đen lên một chiếc xe quân sự. Thùng xe phía sau phủ vải bạt dày, không thể nhìn rõ bên trong chứa gì. Người áo đen kéo cửa thùng xe. Một luồng khí lạnh ùa ra, chỉ có ánh trăng mờ lọt vào. Mấy người chui vào, trong thùng xe trống trơn, chỉ có một chiếc hộp gỗ đen ở góc, trên khắc những hoa văn kỳ lạ. Xe chạy hơn 3 giờ liền, càng đi sâu vào biên giới. Tuyết càng rơi dày, bánh xe để lại 2 vết lún sâu trên tuyết, rồi nhanh chóng bị tuyết mới lấp đầy. Cuối cùng xe dừng giữa bãi tuyết trống. Xung quanh trắng xóa một màu. Người áo đen xuống xe, phủi tuyết trên áo, rồi cất tiếng: "Tôi là người của Cục 749, gọi tôi là Lão Ngô là được." Nói xong, ông rút trong túi ra một tấm ảnh đưa cho Phác Quốc Xương. Trong ảnh là 2 chiến sĩ mặc quân phục giống như họ. Chính tối hôm trước, 2 người này đi tuần ở gần đây. Một người mất tích kỳ lạ, người còn lại đã hóa điên, hiện vẫn nằm ở bệnh viện Hậu Cứ. Lão Ngô tiếp tục kể. Chiến sĩ hóa điên ấy lúc tỉnh lúc mê. Theo lời kể, lúc anh ta còn tỉnh táo, khi ấy đang tuần tra cùng đồng đội, phát hiện có động tĩnh ở xa, ngỡ là kẻ vượt biên nên đuổi theo. Trong lúc đuổi thì lạc mất đồng đội, rồi nghe thấy một âm thanh kỳ dị từ xa, vừa giống tiếng đàn bà, vừa giống thú gầm. Âm thanh đứt đoạn từng hồi, anh ta liền đi theo hướng phát ra âm thanh. Bất ngờ một cơn gió lớn cuốn tới, tuyết bay khiến không mở mắt được. Khi gió ngừng, anh ta thấy không xa một vùng tuyết nhuốm đỏ loang trên mặt tuyết. Bước đến gần nhìn kỹ, máu đã ngấm sâu xuống lớp tuyết, gần đó còn vương vãi đồ dùng của đồng đội. Cạnh bên là vài dấu chân khổng lồ to bằng cả chiếc chậu rửa mặt. Vết móng in rất sâu, không giống dấu chân của loài thú thường, vì chẳng có con vật nào to đến vậy. Lão Ngô kể đến đây, liền lấy từ hộp gỗ đen ra một chiếc la bàn, kim la bàn xoay tít điên loạn. Rồi ông nói tiếp: "Tôi đã kiểm tra khu vực này dựa theo lời kể của đồng đội. Tôi đoán có thể là tuyết quái lông trắng. Truyền thuyết nói nó ẩn trong núi tuyết biên giới, đã mấy trăm năm chưa hề xuất hiện, lần này không hiểu sao lại lộ diện. Vì vậy nhiệm vụ của các anh lần này là hỗ trợ tôi tìm ra nó. Chúng ta sẽ cố bắt sống, nếu thực sự không thể thì..." Lão Ngô chưa kịp nói hết câu, đã rút từ bên hông ra một thanh bút trượng đồng. Trên thân khắc hoa văn đỏ thẫm, lấp lánh ánh lạnh giữa trời tuyết. Mọi người nhìn nhau, hiểu ngay ý của Lão Ngô. Nhưng Phác Quốc Xương trong lòng vẫn lo lắng. Đối phó kẻ địch thì không vấn đề gì, nhưng đối phó với con quái lông trắng đó, liệu trang bị trong tay có dùng được không? Suốt nửa tháng sau đó, Lão Ngô dẫn họ lùng sục khắp vùng tuyết xung quanh. Ban ngày gồng mình chịu gió lạnh quan sát, ban đêm thay nhau gác, không ai dám chớp mắt.
tuyết vẫn rơi không ngừng. Cho đến chiều ngày mùng 3 tháng 2, người điếc lo vận chuyển tiếp tế bất ngờ chạy về như phát điên, miệng lắp bắp nói thôn dưới chân núi xảy ra biến cố. Lúc lái xe qua đầu thôn, phát hiện khắp thôn toàn là vết máu. Lão Ngô nghe vậy biết chuyện chẳng lành, liền vội dẫn Phác Quốc Xương chạy về thôn. Càng tiến gần, mùi tanh của máu càng nồng. Đến đầu thôn, cảnh tượng trước mắt khiến tất cả chết lặng. Cả thôn như bị thú dữ xé nát, của nhà khắp thôn đều bị đập tan. Trong sân, ánh chiều tà ngả đổ trên nền đất, khắp nơi là xương cốt động vật, mặt tuyết cũng nhuốm đầy máu. Ngay cả cây du già đầu thôn cũng nhuốm màu đỏ thẫm. Lão Ngô bất ngờ hô lớn, cẩn thận đề phòng, lập tức rút thanh chủy thủ đồng. Phác Quốc Xương và mọi người cũng vội nâng súng nhìn theo hướng Lão Ngô chỉ thấy trong núi tuyết sâu xa bất ngờ trồi lên một khối trắng, giống như một con quái vật khổng lồ cứ lớn dần lên, ẩn hiện chập chờn. Con quái cao ít nhất 3-4 mét, toàn thân mọc đầy lông trắng dài, trên lông bám đầy băng giá, gương mặt ẩn sau lớp lông dày, chỉ để lộ hai con mắt đỏ rực như than hồng, ánh lên sắc máu, tứ chi to khỏe, móng vuốt nhọn dài cào trên mặt tuyết để lại vết hằn sâu hoắm. Con quái gầm một tiếng hướng về thôn, âm thanh chói gắt đến nhức tai. Phác Quốc Xương hét lớn nổ súng, anh là người đầu tiên bóp cò. Các chiến sĩ khác cũng đồng loạt nã đạn, từng viên bay vút về phía con quái. Nhưng khi chúng lớp lông dày lại như bắn vào bông gòn, tất cả đều bật ngược lại, không để lại một vết thương nào. Con quái lông trắng lúc này nổi cơn điên loạn, lao thẳng về phía họ. Tốc độ nhanh như cơn lốc, Phác Quốc Xương vừa định nạp lại đạn, liền thấy con quái vung móng vuốt lên, đánh thẳng về phía một đồng đội. Một cái tát hất bay đồng đội ra xa, đập thẳng vào cây du già đầu thôn. Một tiếng bốp nặng nề rồi im bặt không động đậy. Phác Quốc Xương hét lên, gương súng muốn xông lên nhưng bị Lão Ngô giữ chặt lại. Ông dán mắt vào động tĩnh của con quái, giải thích thật nhanh. Quái vật này hấp thụ âm khí núi tuyết, lớp lông chính là tấm chắn âm hàn. Đạn thường không thể xuyên qua, muốn phá được lớp phòng vệ này thì... Lão Ngô đặt chiếc hộp gỗ đen xuống tuyết, hộp gỗ tự mở ra như một cơ quan bí ẩn. Bên trong pháp khí tỏa ánh kim nhạt, ngoài thanh bút trượng đồng và kiếm gỗ đào, còn có 3 tấm gương đồng cỡ lòng bàn tay, mặt gương khắc đầy bát quái phù vân. Viền gương cuốn dây đỏ đã nhuộm chu sa, còn có một lọ nhỏ bột đen, miệng lọ bốc lên, mơ hồ thoát ra mùi lưu huỳnh. Lão Ngô trước tiên nắm chặt kiếm gỗ đào. Hoa văn đỏ trên thân kiếm gặp khí lạnh càng thêm rực sáng. Ông cắn rách đầu lưỡi, nò giọt máu tươi vào khe rãnh giữa lưỡi kiếm, máu chảy lan theo từng đường vân. Ngay lập tức trên thân kiếm bùng lên một lớp lửa xanh mỏng manh. Đó là kiếm gỗ đào chấn hồn, được ngâm trăm năm trong chu sa và nước gạo nếp, chuyên để khắc chế yêu quái âm tà. Lão Ngô vừa nói vừa rút, tung cả 3 tấm gương đồng lên không. Gương lập tức bay lơ lửng thành hình tam giác, mặt gương đồng loạt chiếu vào con quái. Ánh sáng phản chiếu bất ngờ trở nên chói lóa. Con quái bị luồng sáng mạnh chiếu thẳng vào, bật ra một tiếng gào đau đớn. Toàn thân lông trắng bắt đầu co rúm lại, lộ ra 2 vùng lõm đen sạm dưới nách. Đó chính là khí huyệt của con quái, lợi dụng lúc nó tạm thời chịu trận. Lão Ngô rút từ hộp gỗ ra một nắm bột đen, vung lên không trung. Bột gặp gió hóa thành những đốm lửa nhỏ, rơi xuống lớp lông dài của con quái. Lập tức bùng lên ngọn lửa đỏ nhạt. Đây là loại bột trộn lưu huỳnh, cùng cho ngải cứ phơi khô, có thể thiêu đốt âm hàn khí trong nó. Lửa lan theo lớp lông dài, con quái vùng vẫy điên cuồng, móng vuốt cào sâu xuống mặt tuyết, nhưng ngọn lửa càng cháy càng dữ. Khí huyệt dưới nách nó bắt đầu bốc lên thứ khí đen, như làn khói cháy âm ỉ. Lão Ngô nắm bắt thời cơ, chân nhún đất bật mình lên không, vạt áo choàng bay phần phật trong gió. Thanh chủy thủ đồng trong tay lấp lánh ánh lạnh, hoa văn đỏ trên đó thực ra là phù linh văn. Trước đó ông đã dùng máu mình để khai mở. Con quái cảm nhận nguy hiểm, vung móng vuốt đánh thẳng vào Lão Ngô. Ông nghiêng người tránh được, đồng thời dồn hết lực vào kiếm gỗ đào, đâm thẳng vào khí huyệt bên trái. Đúng lúc mũi kiếm cắm vào, con quái giống lên một tiếng thảm thiết chấn động. Khí đen ở khí huyệt trái vỡ tung ra, bắn tung tóe trên mặt tuyết. Tuyết tan ngay thành dòng nước đen, chưa kịp để con quái phản ứng. Lão Ngô rút chủy thủ đồng, quay người đâm thẳng vào khí huyệt phải. Ngay khi mũi đâm trúng, tay trái ông nhanh chóng bắt một thế ấn, miệng đọc rõ từng câu chú. Huyền tông vạn pháp căn cơ, rộng tu một kiếp tựa thần thông. Khi câu chú vừa dứt, phù linh văn trên chủy thủ sáng lên ánh đỏ, như xích sắt siết chặt khí huyệt con quái, ngăn không cho khí đen thoát ra. Đây chính là chìa khóa hồn riêng của cục 749, dùng cho loài yêu quái âm tà.
có thể tạm thời khóa kín nguồn lực của quái vật. Lúc này con quái hoàn toàn hóa cuồng, thân hình vùng vẫy dữ dội, muốn hất lão Ngô khỏi người. Nhưng lão Ngô bám chặt chùy thủ không buông, tay còn lại rút trong người ra một lá bùa vàng. Trên bùa vẽ phù trấn tà phức tạp, ông đặt ngón cái lên đúng huyệt ấn đường con quái. Ngón tay bùng lên ngọn lửa xanh, cháy lan dần xuống theo lớp lông dài. Một tiếng nổ lớn, thân hình to lớn của con quái bất ngờ cứng đờ. Toàn bộ lông trắng bắt đầu rụng xuống, lộ ra làn da xanh đen bên trong. Khí đen dưới da như bị rút sạch dần, từng chút dồn về phía khí huyệt. Cuối cùng bị phù linh vân trên chùy thủ đồng khóa chặt hoàn toàn. Vài giây sau, thân hình con quái bắt đầu teo nhỏ. Từ 3-4 mét co rút chỉ còn 1 mét, cuối cùng tan thành một làn khói đen. Bị lão Ngô dùng gương đồng hút vào trong, chiếc gương đó là pháp bảo thu yêu riêng của cục 749. Có thể phong ấn yêu quái âm tà đã bị khuất phục, lão Ngô đáp đắt loạng choạng một chút. Rõ ràng vừa thi pháp đã tiêu hao rất nhiều thể lực, ông cất gương đồng và các pháp khí trở lại hộp. Rồi nhặt lên khối chất nhờn đen trên tuyết, đó chính là âm hàn khí. Còn sót lại trong cơ thể con quái phải mang về cục để tiêu hủy. Phác Quốc Xương và mọi người nhìn đến sửng sốt, quái vật hung tàn vừa rồi lại bị lão Ngô dùng vài pháp khí thu phục, nhưng họ chưa kịp định hồn lại đã cảm thấy đầu choáng váng dần, như bị ai đó giáng một đòn. Bên tai vang lên giọng nói trầm thấp của lão Ngô, quên đi mọi thứ trước mắt trở lại như cũ. Rồi mắt tối sầm, không còn biết gì nữa. Đến khi tỉnh lại, mới phát hiện mình đang nằm trên giường bệnh ở đồn. Bên cạnh là các chiến sĩ khác vẫn chưa tỉnh. Đại đội trưởng Trần ngồi cạnh giường, vẻ mặt nghiêm nghị nói: các anh lạc đường trong tuyết, bị lạnh ngất đi. May mà đội tuần tra phát hiện kịp. Phác Quốc Xương sững người. Thôn đâu? Con quái lông trắng đâu? Đại đội trưởng Trần nhíu mày: thôn nào? Quái vật nào? Các anh chỉ là lạc đường. Có phải đã nằm mơ không? Phác Quốc Xương còn muốn nói thêm, nhưng lại phát hiện mình không cách nào nhớ ra những chi tiết trong thôn. Chỉ còn nhớ một bóng trắng mờ nhạt và hình ảnh lão Ngô. Sau đó, anh hỏi những đồng đội khác, ai cũng tỏ ra ngơ ngác. Chỉ nhớ lúc tuần tra trong tuyết, rồi đột nhiên lạnh ngất đi. Về con quái vật, về ngôi thôn, không một ai còn nhớ chút gì. Chỉ riêng Phác Quốc Xương, đêm đêm vẫn thấy những hình ảnh mơ hồ. Trong mơ có đôi mắt đỏ rực và hình bóng lão Ngô giương chùy thủ đồng. Anh đi hỏi đại đội trưởng Trần, ông chỉ vỗ vai anh: có những chuyện quên đi là tốt nhất. Sau này anh nghe nói cả thôn biên giới đã bị di rời. Chính thức công bố là do thiên tai tuyết lớn, nơi đó không còn thích hợp để con người sinh sống. Nhưng chẳng ai biết dưới mảnh đất ấy còn chôn giấu bao nhiêu bí mật. Lão Ngô từ đó không bao giờ xuất hiện nữa. Chiếc hộp gỗ đen và thanh chùy thủ đồng cũng như chưa từng tồn tại cho đến giờ. Đồn biên giới nơi thôn ấy đã đổi qua bao thế hệ lính, những người lính già đôi lúc vẫn kể lại chuyện về con quái lông trắng, nhưng số lần kể cũng ngày càng ít đi và không bao giờ nghe nữa. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước cùng đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự thì hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Hẹn các bạn ở video về hồ sơ tiếp theo.